Xin chào tất cả các công dân tại thành phố Chi Tây Nam Viên. Tôi xin được tự giới thiệu, tôi là phóng viên Dũng Ben, người sẽ mang đến cho các bạn thông tin của bản tin vắn 60 giây của ngày hôm nay. Vào lúc 14 giờ 13 phút ngày 15 tháng 3 năm 2025, tại khu vực quán bar CBS 8160 đã diễn ra một cuộc trấn áp nhắm vào 4 thành viên của Greenberg. Với sự tham gia của các lực lượng bảo an như LSPD và Học viện BA, tại hiện trường, phóng viên ghi nhận được một số sĩ quan đã bất tỉnh và trong tình trạng thất thế trong cuộc đấu súng, bởi do nhóm đối tượng trên đã tiến vào khu vực quán bar, nơi có tầm nhìn tối và việc đột nhập vào là hết sức khó khăn. Địa hình quán bar hiểm trở với các bức tường và bàn ghế là một nơi mà các đối tượng đã chọn để chỉ súng vào lực lượng bảo an. Sau khi cuộc giao tranh kết thúc, tôi đã gặp riêng sĩ quan học viện BA là anh Trương Vinh Ne để có thể tóm tắt các chuỗi hành vi của nhóm đối tượng trên. Theo như sĩ quan Trương Vinh Ne, nhóm đối tượng trên đã có hành vi nẹt bồ và đốt lớp nên bị lực lượng bảo an nhắc nhớ, nhưng các đối tượng trên đã bỏ chạy và truy đuổi đến đường hầm xe lửa GPS 8157. Sau đó, các đối tượng trên đã tiến hành nổ súng nhưng thất thế do sự trấn áp mạnh mẽ của các lực lượng bảo an, nên đã tiến hành di chuyển nhanh đến quán bar trên, dùng phương tiện để chắn lối đi và cố thủ. Sau khi giao tranh được 10 phút, các đối tượng trên đã rơi vào trạng thái suy kiệt nên các lực lượng bảo an nhanh chóng trấn áp và đưa về đồn xử lý để điều tra động cơ của chuỗi các hành vi trên. Thông tin được phóng viên Dũng Ben hiện đang công tác tại tập đoàn truyền thông The Times đưa tin. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong những bản tin tiếp theo.